Chỉ cần xem đến hết clip ngày hôm nay thôi, Mây tin là nhiều người sẽ phải thay đổi hoàn toàn cách nhìn về Nghệ An. Không phải là mảnh đất khô cằn nắng gió quanh năm như mọi người vẫn hay tưởng tượng đâu, mà đó sẽ là một Nghệ An vừa hùng vĩ vừa nên thơ, với những con thác xinh đẹp như thế này. Cầu vồng người đằng kia rồi mọi người ơi, dòng xoay nhìn yêu thực sự luôn ấy. Và có cả những dòng sông nhìn thì có vẻ êm đềm vậy thôi, nhưng bên trong lại cuồn cuộn, dữ dội và hơi khó chiều. Mọi người có biết hay là có nhớ đến tác phẩm Người lái đò sông Đà của nhà văn Nguyễn Tuân không? Hồi trước thì Mây được học vào lớp 12. Nếu có thì ở tập này chúng ta cũng sẽ gặp một người lái đò tương tự như thế, trên một dòng sông chẳng kém phần cái dữ thuyền nó dội. đã nghiêng qua bên rồi, tim của Mây cũng phải gọi là đập tinh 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 luôn. Chỉ khác là không phải là ở Tây Bắc mà là ở miền Tây của Nghệ An. Quãng sông rất dài, hành trình di chuyển hơn 1,5 tiếng đầy thử thách. Chú lái đò đã vượt qua như thế nào thì mời cả nhà cùng đồng hành với Mây trong hành trình ngày hôm nay nha. Và bất ngờ hơn nữa là ở cuối của clip, Mây sẽ bật mí một điều mà chắc nhiều người chưa từng nghĩ tới. Hóa ra là ở Nghệ An cũng có một điểm ngắm hoa mai anh đào đẹp đến ngỡ ngàng như thế này. Mây chúc cả nhà mình xem video thật là vui. Nếu thấy hay đừng quên ủng hộ Chip đi bằng cách thả tim, đăng ký kênh cũng như là bật chuông thông báo ở ngay bên cạnh nhé. Xin chào tất cả mọi người, để tiếp nối hành trình của Mây cũng như là Chip đi tại Nghệ An thì ngày hôm nay Mây đã có mặt ở phía Tây Nghệ An mọi người ạ. Đây là một cái địa điểm cách chỗ Mây ở, tức là Anh Sơn, quê hương của Mây tầm 30 km. Thế là tính ra là cách thành phố Vinh tầm 90 cộng 30 là 120 km. Và hiện tại xung quanh Mây cảnh rất là đẹp, có suối này, có cây này, và đây chính là vườn quốc gia Pù Mát mọi người ạ. Ngày hôm nay đi vào đây thì vào mùa đông ấy, cho nên là rất là ít người đến đây để khám phá. Ở trong kia có một cái con thác cực kỳ đẹp luôn, không khác gì những cái con thác ở mạn Tây Bắc của Việt Nam mình cả. Và bây giờ thì Mây sẽ dẫn mọi người đi dọc men theo con đường này vào trong kia và khám phá cái con thác mà Mây bảo với mọi người nhé. Và ở phía sau của video này thì còn rất là nhiều điều hấp dẫn nữa. Ví dụ như chúng ta sẽ khám phá một tộc người mà ở đó người ta ngủ là ngủ ngồi mà người ta không ngủ nằm. Và chỉ có ở phía Tây Nghệ An mới có tộc người đấy thôi. Còn cụ thể như thế nào thì mời mọi người cùng đón xem đến tận cuối cùng cái video này nhá. Đi thôi! Ở cái đoạn đường này thì mọi người khi đi vào sẽ bắt gặp những cái con suối dốc rách chảy qua đường rất là đáng yêu, với đi giữa rừng nguyên sinh ấy. Cho nên là mát cực, rất là xanh, rất là thích. Ở trong thác kèm mà chúng ta chuẩn bị đi đây thì sẽ có những cái bãi để mọi người có thể camping, nên nếu mà mọi người muốn vào đây từ sáng sau đó nướng đồ ăn, không biết là có được nướng ở trong này không, mọi người có thể mang đồ ăn kèm theo để có thể là ăn trưa ở trong đấy, vui chơi, tắm rửa ở trong đấy luôn. Sau khi rời khỏi cái chỗ lúc nãy đi tầm 5 phút nữa thì chúng ta đã vào được cái phần chân thác rồi mọi người ạ. Đứng từ đây thì có thể nghe tiếng thác chảy trên cao xuống từ đằng kia. Mùa này là mùa đông cho nên là nước sẽ hơi ít. Đấy, theo kinh nghiệm của Mây là thế. Còn mùa hè nước sẽ chảy ào rầm hơn. Và ở bên này thì Mây đang nhìn thấy có rất là nhiều động vật hoang dã ở đây. Ở đây có một con hổ và Mây nghe nói là vừa phát hiện một em hổ loanh quanh trong rừng này mọi người ạ. Nếu mà để em đi ngoài tự nhiên thì sẽ hơi nguy hiểm, cho nên các anh đang giữ ở dưới kia thì phải. Hy vọng là lát nữa chúng ta sẽ có cơ hội được nhìn thấy. Còn bây giờ thì Mây sẽ dẫn mọi người lên con thác ở trên này mọi người nha. Bởi vì là cũng vào mùa đông ấy, cho nên thời tiết hơi lạnh là mọi người sẽ đi thác cực kỳ ít luôn. Hơn nữa là hôm nay thứ hai, Mây chọn đi vào ngày hôm nay để yên tĩnh, để ít người, chúng ta sẽ có nhiều thời gian và có nhiều không gian để có thể khám phá thác hơn. Đây, dừng xe ô tô ở dưới kia rồi thì Mây sẽ phải đi bộ lên trên này một xíu. Mây nhớ cái lần cuối cùng Mây lên đến con thác này là hồi còn bé, hồi cấp 2 đó mọi người, tức là hơn 10 năm rồi. Rất là lâu. Tầm lớp 7 gì đấy, lớp 6, lớp 7 gì đấy. Lâu lắm mà còn chả nhớ cái này như nào nữa cơ. Bởi vì ở đây là rừng nguyên sinh cho nên là vào đây nhiều cây to, cây cao, mát lạnh luôn. Đây, đi đến đây thì chúng ta có thể nhìn thấy thác từ đằng này rồi. Đi bộ vài bước thôi mọi người ạ, không phải trekking hay hiking mệt mỏi đâu. Thì con thác khá đầy ở đằng kia, nhưng mà như này là rất là ít nước nha. Bình thường nước sẽ chảy ào từ trên cao xuống. Ở đây có một cái điểm chụp ảnh, Mây sẽ vào trong này xem sao. Đường đang hơi bị trơn ấy. Kiểu mùa này cũng khá là ẩm, ít người đi lại, nên chúng ta sẽ phải cẩn thận một chút xíu. Một mình một góc trời, không có ai ở đây cả. Đẹp ý. Ơi mà thật sự lâu lắm rồi mới không quay trở lại đây. Đẹp thực sự.
May là trời nắng lên cho nên là vẫn mát mát thôi, không là đứng ở đây là hơi nước vả ra từ trong thác ở trong kia vào là lạnh. Đây, nước ở dưới này siêu trong xanh luôn, và cầu vồng ở đằng kia rồi mọi người ơi. Bình thường là sẽ cầu vồng sẽ như Mây thấy ở trên mạng ấy, Mây cũng chưa thấy cầu vồng bao giờ ở đây, nhưng mà thấy trên mạng nó sẽ vòng như này luôn, nhưng mà nắng đang hơi chiếu rất là ít ấy. Đợi tí nữa nắng lên cao hơn và chiếu cả cái mặt này thì cầu vồng sẽ tròn xoe. Nhìn yêu thực sự luôn ấy. Nhưng mà giá như cái biển trắng trắng thác kèm waterfall ở đằng kia bỏ đi thì nhìn sẽ tự nhiên thì sẽ đẹp hơn đúng không? Mày rất là thích những cái gì thiên về tự nhiên, cho nên là cái này chúng ta có thể làm nhỏ ở đằng ngoài. Còn trong này chúng ta có thể cố gắng giữ được cái vẻ tự nhiên thì sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Đẹp lắm ý. Đi ở Tây Bắc nhiều rồi nhưng mà rất là bất ngờ khi đến đây. Ở dưới kia còn có những cái đường đi bộ kìa. Đây này, ở dưới đây này. Đây có những cái đường đi bộ, mặc dù trong kia cũng vỡ rồi, nhưng mà ở phía bên này này, ở đoạn này này, đấy thì vẫn đi được. Lát nữa Mây sẽ thử đi xuống dưới này xem sao nhá. Ôi đẹp quá. Mây vừa ở trên cái điểm chụp ảnh này rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống dưới này mọi người nhé, xong qua cái cầu đằng kia kìa, để nhìn con thác ở phía trực diện xem nó đẹp đến cỡ nào nha. Cái đoạn xuống vừa rồi Mây không dám nói gì vì nó trơn với lại cái giày của Mây ấy. Không phải là giày bám ấy mọi người, cho nên là đi phải rón rén. Mây nhớ hồi xưa, nhớ hồi bé, không biết là nhớ có đúng không, nhưng mà cái cầu đang đi nó không đẹp như thế này đâu, mà nó sẽ là một cái cầu tre, giống như kiểu cầu tre ở miền Nam ấy, bắc qua hai bên, xong nó kiểu rất là trông chênh. Cũng không rõ lắm nhưng mà Mây nhớ là như thế, vì là hồi xưa Mây bắt gặp cái cầu đấy là Mây sợ, Mây không dám đi qua. Thế là bố mẹ phải bế qua. Đấy, cái vũng ở bên này là cái chỗ mà mọi người hay tắm ở đây này. Đây là cái chỗ mọi người hay tắm, dễ tắm nhất. Còn thỉnh thoảng sẽ có những người tắm ở phần dưới này nữa. Lát nữa chúng ta cũng sẽ xuống ở dưới này luôn mọi người nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi sâu ở bên trong kia xem sao. Đẹp, mát, may quá. Nếu hôm nay mà là trời mùa đông mà không có nắng thì thực sự là siêu lạnh luôn. Nhưng mà chill nhỉ, mọi người thấy chill không? Đây, bây giờ đã lên đây rồi, chúng ta sẽ đi tiếp vào sâu phía trong này. Đằng kia có một cây cầu không biết như nào, nhưng mà nhìn có vẻ là cũng sợ vì nó sụt mọi người ạ. Bên kia là rất là ẩm ướt, bởi vì là hầu hết thì cái làn nước mà chảy từ trên cao xuống thì nó sẽ, cái hơi nước ấy nó sẽ bốc về bên kia hết, theo thuận cái dòng chảy của nó, theo cái hướng gió ấy. Còn bên này thì mọi người có thể nhìn thấy đường khá là khô, cho nên Mây rất là tự tin khi đi bên này. Ở trên này có cả nhà vệ sinh cho mọi người này. Wow, mát quá, đẹp quá. Nhưng mà góc này không thấy cầu vồng nữa rồi. Trơn, đoạn này thì trơn nha, nên cẩn thận một tí. Mây hơi chỉnh mảng tí là biết ngay. Trơn lắm luôn ý, mọi người đi vào đây nhớ đi giày cẩn thận nhá. Cái đế của Mây không hiểu sao nó không bám một tí nào cả. Ui, đường lên mát lắm ý, mặc dù là mùa đông. Ui, nước chảy trong kia ra. Nếu mà mọi người đi đến đây thì Mây nghĩ là mọi người nên đi vào mùa hè, bởi vì là ôi trơn quá. Đây, thử giày vào trơn này. Đi vào mùa hè mọi người có thể tắm luôn ấy. Còn đi vào mùa đông như này chỉ có thể là đi ngắm cảnh thôi, nhưng mà ngắm như thế này cũng là một cái hay nhá. Bởi vì là nước mùa đông nó sẽ khá là ít nước, cho nên mọi người sẽ dễ nhìn thấy những cái lớp nước chảy nhiều lớp chồng lên nhau, chứ nó không ào ào dữ dội như là mùa hè. Cho nên là mùa đông thì nó cũng sẽ có cái đẹp của nó, có cái sự dịu dàng nhất định của nó, đúng không? Wow.
Thế câu chuyện là vì sao cái con thác này được đặt tên là thác Kèm thì ngày xưa chủ yếu ở vùng quanh quanh đây thì là đồng bào người Thái sinh sống và đến nay vẫn thế mọi người nhé. Họ đồn tay nhau rằng là ngày xưa có một cặp vợ chồng họ rất là yêu nhau. Người vợ cực kỳ xinh đẹp, có mái tóc dài đen óng ả, da trắng mịn màng và môi thì đỏ hồng như là hoa đào mùa xuân. Có một cái thời điểm người chồng đi xa lâu ngày và lúc quay trở về thì mới nghe được những người xấu tính ở xung quanh họ đồn rằng là trong lúc mà người chồng đi như thế thì người vợ ở nhà không chung thủy, sống cùng với một người đàn ông ở trong xóm hay là làng bên gì đó. Và người chồng rất là bực tức và chồng thì là sẽ làm rách má của người vợ luôn. Rồi người vợ lúc đó mới giận dỗi bỏ đi sâu tít vào trong rừng, cứ men theo đường rừng đi vào sâu sâu như thế. Sau đó thì người đàn ông mới nghe được những người tốt bụng ở xung quanh khuyên nhủ thì mới nhận ra là mình đã hiểu lầm vợ, và qua kỳ trăng tròn chưa thấy vợ trở về thì người chồng rất là lo lắng và người chồng lại đi theo cái con đường vào sâu trong rừng như thế. Lúc vào đến nơi thì mới thấy khuôn mặt của vợ đã hóa thành đá và mái tóc thì đã chảy thành cái dòng thác trắng xóa như mọi người đang nhìn thấy ở đây, và có cái vết sẹo thì vẫn in hằn trên đó. Đôi mắt của người phụ nữ thì vẫn buồn bã đau đáu nhìn về bản làng nơi mà họ sinh sống. Thế nên là từ đó người dân ở xung quanh đây mới đặt tên cái con thác này là thác Kèm, bởi vì chữ Kèm ở trong tiếng Thái có nghĩa là má. Và họ vẫn thường rỉ tai nhau rằng là nếu các cô gái mà đến đây mà được đắm mình trong cái dòng nước ở thác Kèm này thì sẽ trở nên xinh đẹp, da dẻ mịn màng. Ngày hôm nay thì hơi tiếc là lạnh quá nên Mây cũng không xuống được. Hy vọng trong một cái thời điểm nào đó Mây có dịp trở về thác Kèm này và được tắm ở dòng thác này vào mùa hè thì biết đâu mọi người lại thấy một Mây xinh đẹp hơn ở trong những video sau chẳng hạn. Ở ngoài cái đường chúng ta vào ở đây thì sẽ có rất là nhiều những cái hàng quán, nhưng mà ngày hôm nay thì lúc Mây ra về kiểu mùa đông ấy cũng có ít khách ấy, cho nên là hàng quán đóng cửa hết mọi người ạ, ở dọc cái đường này này. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với thị trấn Con Cuông để có thể là ăn trưa. Sau đó chiều nay như Mây đã hứa với mọi người sẽ dẫn mọi người đi dọc cái bờ sông Răng và khám phá một cái bản làng của đồng bào người Đan Lai. Ở thị trấn Con Cuông này thì có rất là nhiều những cái quán ăn bình dân ấy, thì mọi người đi từ trong thác Kèm ra ở đây đến cái đèn đỏ mọi người rẽ sang bên tay trái thì sẽ có rất là nhiều quán ăn, và cái quán ngày hôm nay Mây đến đó chính là quán Tuấn Hưng Thịnh mọi người ạ. Cách cái phần đèn đỏ đấy tầm 100m, hơn 100m gì đấy thôi, và Mây đã gọi được chừng này món rồi, cũng không biết là bao nhiêu, lát nữa Mây sẽ tính tiền rồi Mây sẽ chia sẻ cho mọi người sau nhé. Và ở đây thì có một cái món đặc sản của Nghệ An, đó chính là cá kho với nghệ mọi người. Ở đây thì mọi người ở ngoài Bắc mọi người hay kho kiểu khác, nhưng mà ở đây mọi người sẽ kho nghệ xong nó vàng vàng như thế này này, đó rất là ngon. Đấy, nghệ còn nghệ cả củ đây này. Rồi, bây giờ Mây sẽ ăn trưa và chúng ta sẽ phải nhanh chóng di chuyển đến cái chỗ mà bản của người Đan Lai để có thể là cùng nhau khám phá. Kể là mùa đông thì trời sẽ tối muộn và chúng ta đi trong rừng ấy thì cũng khá là sợ. Đây, bây giờ Mây sẽ tập trung ăn uống và dẫn mọi người qua bên kia nhé. Mây vừa dừng chân ở cái chỗ mà đập phà lại để có thể là đi thuyền vào trong cái bản của người Đan Lai mà lúc nãy Mây giới thiệu cho mọi người. Mây di chuyển từ ngoài thị trấn Con Cuông vào đây mất tầm hơn 30 phút, 40 phút mọi người ạ. Và để vào được đến đây và để đi được vào cái bản đó, vì đây là khu vực biên giới cho nên là chúng ta phải đăng ký với đồn biên phòng ở ngoài này. Lúc nãy Mây phi thẳng xe vào đây luôn, xe ở đằng kia rồi. Đấy, phi thẳng xe vào luôn. Thế là các anh bên ngoài bảo các anh bộ đội từ bên ngoài mới vào bảo là các em đăng ký chưa? Đấy, Mây bảo chưa, là thế là phải ra đăng ký với các anh ở ngoài kia. Thế là bất cứ ai vào đây cũng sẽ phải đăng ký với các anh ở đồn biên phòng nhé. Bây giờ Mây đang trong quá trình ra ngoài kia, ra ngoài đồn để có thể là làm các thủ tục. Đây là đồn biên phòng Môn Sơn này.
May vừa làm thủ tục với các anh ở trong đồn biên phòng xong rồi mọi người ạ. Nói chung là cũng rất là nhanh thôi, 2-3 phút là xong. Mọi người chỉ cần khai báo, đưa căn cước công dân cho anh, khai báo tên, tuổi, rồi sau đó biển số xe là chúng ta sẽ được vào trong thôi. Còn nếu mọi người muốn ngủ lại ở trong kia, May dự định là sẽ ngủ lại nhưng mà có vẻ thủ tục sẽ hơi khó khăn hơn. Cho nên là May quyết định là sẽ vào tham quan, sau đó chúng ta sẽ lại quay ra. Bây giờ sẽ đi vào trong kia thôi. Bác lái thuyền thì đang đợi ở đằng kia rồi. Đây, May đã để xe ở đây này. Bây giờ thì May sẽ lên với bến thuyền để có thể là đi thuyền vào trong đến bản. Thôi bây giờ cũng sẽ bật mí cho mọi người luôn. Cái bản này tên là bản Co Phát. Hình như ở đây có mấy hộ người Đan Lai sinh sống thôi, rất là ít. Tập trung toàn là người Đan Lai thôi mọi người ạ. May đã đặt trước một cái thuyền để chúng ta có thể đi vào rồi. Và bác lái thuyền đang ở đằng kia đợi May. Thuyền vào trong này, đây là mùa thấp điểm ấy mọi người, cho nên là thuyền vào May đặt với giá là 1 triệu đồng cả đi lẫn về. Còn vào mùa cao điểm thì mọi người giá thuyền có thể chênh lệch tầm 1,2 triệu đến 1,4 triệu, 1,5 triệu gì đó. Mọi người đi đông thì sẽ tiết kiệm được hơn. Hôm nay May đi 2 người. Thường là một cái cano hay cái thuyền nhỉ? Thuyền như thế sẽ đi được 4 người thì phải. Đây là một cái đập mọi người ạ. Mọi người có thể nhìn thấy ở phía này này. Đây. Đập này đấy tên là đập Phà Lài. Nhìn khá là đẹp đúng không? Nước mùa này nó rất là trong xanh ấy. Đáng tiếc là ở đây sát biên giới cho nên là May đã không bay flycam được cho mọi người có thể xem. Ôi, màu nước phải nói là siêu trong xanh luôn. Ở dưới kia đẹp cực. Đây, ở dưới này có một cái đoạn mà có rất là nhiều đá ấy. Còn có một cái cầu treo bắc ngang qua đây nữa. Bây giờ May sẽ đi lên cao ở trên này để xem xuống view nó có đẹp không. Hình như đang chờ thủ tục gì từ bác lái thuyền ấy. Cho nên mình sẽ tranh thủ dạo quanh đây một tí. Wow. Đây là nhìn đẹp lắm ý. Thôi phía sau đoạn này đẹp quá. Đây là đập này, nước chảy này. Trong xanh, ôi màu đẹp nhờ. Ở địa hình của cái vùng miền Tây Nghệ An này cũng chủ yếu là núi đá vôi. Cho nên là nước ở xung quanh rất là trong, rất là xanh. Thì ra là bác đang đi tìm đèn pin để lỡ chúng mình về muộn mọi người ạ. Bởi vì nãy May ở Thác Kèm quá cho nên là vào đây đã muộn mất rồi. Là 3 giờ hơn May đặt chân đến đây, làm thủ tục xong thì cũng 3 giờ rưỡi. Mà chúng ta chạy từ đây vào đến cái bản đấy sẽ phải tầm 1 tiếng rưỡi mới vào đến nơi. Quãng đường thực sự rất là xa luôn. Cho nên là nếu mà May ở đấy khám phá ở trong bản rồi lại quay ra đây thì trời đã tối muộn rồi. Cho nên là lát nữa May sẽ phải về vào buổi tối muộn, buổi đêm. Nhưng may hôm nay trăng cũng sáng nhưng mà cũng cần thêm đèn pin ấy. Cho nên là bác đang đi tìm đèn pin, đi lấy cái đèn pin một chút xíu. Sau đó bác sẽ chở chúng ta vào. Biết đâu ngày hôm nay chúng ta lại được ăn cơm với người Đan Lai ở trong đấy đúng không? Không biết được gì, mọi người đừng có vội dừng cái video này mà hãy xem đến tận những cái giây phút cuối cùng nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lên thuyền ở bên này. Đây là bác lái thuyền của chúng ta ngày hôm nay. Bác ơi, bác tên là gì bác? Bác tên là gì? Bác Hiệp ạ. Đây là bác Hiệp mọi người nhá. Trường Hiệp ạ. À, sự nghiệp. Bác Nghiệp. Sự nghiệp. Cháu đi ra để lấy can chứ. Của bác còn có cả chiếu luôn. Rất là sạch sẽ. Không biết là với tiếng máy như này thì mọi người có nghe rõ không. Nhưng mà chúng ta sẽ ngược theo bờ sông Răng để lên về với gần thượng nguồn mọi người ạ. Để có thể là khám phá được bản làng của người Đan Lai. Ôi, nếu mà đi đường sông mà đi bằng máy như thế này lên trên kia thì 1 tiếng rưỡi là cũng rất là xa đấy. Dọc hai bên con đường chúng ta đi thì mọi người sẽ rất là dễ bắt gặp những cái nương rẫy ruộng của bà con làm thế này. Và ngay trước mặt ở đằng kia thì May đang thấy có ngôi nhà của người Thái. Đây là những bãi bồi ở bên sông này. Người dân trồng trọt ở hai bên. Cái bản đó thế là bản gì bác ơi? Đến. Có phạt. Phạt thế là phạt ạ. Mình nào đi xe máy vô được ạ? Có bản gần hơn. Nhưng mà ta đi vô bản có phạt ở trong kia.
Dạ. Còn đi xe máy có được không chú? Dạ. Tức là mình thường đi thuyền bố thôi, sao nào đi được xe máy. À. Dạ, máy cây. À, máy cây mới đi được. Ôi, bác bảo là vào trong kia rất là khó đi, đặc biệt là những ngày trời mưa nhá, là vứt xe máy vào là đi bộ thôi chứ không đi được. Phải cái máy mà thực sự cày đường ấy thì mới có thể vào được cái bản này mọi người nhá. Còn không thì mọi người chủ yếu là sẽ đi thuyền như thế này vào thôi, rất là khó khăn đúng không? 1 tiếng rưỡi đi vào với tận bản. Bởi vì tiếng máy ồn quá nên mình cũng chưa rõ là cái bản này tên là Co Phát hay là Co Phạt. Lát nữa yên tĩnh hơn thì mình sẽ hỏi lại bác sau. Ở trong đó thì có mấy hộ dân sinh sống bác? Ở trong đó thì có mấy hộ dân sinh sống ạ? Nhiều ạ? À, hơn cả 100 hộ luôn. À, bá. Dạ. Người đàn lái đúng không ạ? Dạ. Ở trong này có người Thái không chú? Có người Thái luôn. Ôi, cái dòng sông này rất là đẹp ý mọi người. Thực sự bất ngờ luôn. Du thuyền trên sông này cũng xứng đáng để mọi người có thể đến và trải nghiệm. Nhưng cái quãng đường thực ra là về Con Cuông này cũng không quá xa đâu, nên mọi người có thể thử trải nghiệm một lần đi. Ôi, đẹp mộng mơ. Hai bên sông thì mọi người có thể nhìn thấy những cái ngôi nhà lợp bằng cỏ. Thường người Thái đây sẽ lợp bằng cái mái như thế, và đó là những cái chòi như check in thì phải. Mình cũng chưa biết bằng cách nào để mọi người có thể vào đây. Hôm sau có thời gian chúng ta sẽ khám phá sau nhá. Ê, nước có những cái đoạn nó rất xiết luôn đó mọi người. Ui, bên này này sẽ có những cái đoạn mà nước cao như thế này mọi người này. Đây, chúng ta sẽ phải nước vừa cao quá nên nó bắn luôn cả vào thuyền, xong ướt phía sau mông mất rồi. Đây. Ở đây thì mọi người sẽ dễ dàng bắt gặp những cái ngôi nhà như thế này. Đấy, nhà của người Thái, vì là phong tục tập quán sống của người Thái là họ sẽ sống gần nguồn nước mọi người ạ. Giống như ở Pù Luông chúng ta đã từng đi thì có cũng ở đấy Mây được dự lễ cúng cơm mới, thì mọi người cũng kể rất là nhiều câu chuyện hay về tập tục quán của người Thái. Ui, bác lái thuyền rất là đỉnh luôn ấy, bác ôm những cái khúc cua mà siêu mượt, mặc dù là nước những cái đoạn cua đá nó cao ấy cho nên là nó rất là xiết. Bởi vì bác trong 25 năm làm nghề ở đây rồi ấy. Nếu như trong sách có câu chuyện người lái đò sông Đà thì nếu mà có thể trải nghiệm được và có thể viết sách được thì sẽ có câu chuyện người lái đò trên sông Răng. Trời ơi, và nước xiết quá. Wow. Thuyền sẽ phải đi rất chậm ý, mọi người nhìn thấy chưa? Đây này, ôi ôi, bắt đầu lắc lư này. Đấy, thuyền bắt đầu lên. Ôi, chậm lại. Trên kia là anh Đạt đi quay phim cho Mây. Lên đây thì mặt nước đây êm ả hơn rất là nhiều, nhưng mà đoạn kia đi xiết ấy nên sẽ hơi sợ. Nhưng mà với tay lái của bác Nghiệp như này thì Mây không sợ gì hết mọi người ạ. Đỉnh, chưa có đoạn nào kiểu phải khiến Mây phải sợ hãi luôn ấy. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ kiểu bác sẽ phải đi lên vượt gọi là gì đó, vượt những cái con gành thác nhỏ xíu, không phải là thác, Mây không biết gọi là gì, nhưng mà sẽ có đoạn là nó lên dốc với mọi người, thì những cái đoạn đấy là những đoạn sợ nhất luôn. Thế lúc này chúng ta đang đi giữa lòng sông rất là rộng lớn, bây giờ cái chỗ nó đã hẹp hơn rất là nhiều rồi. Hai bên đều là rừng nguyên sinh hết cả này. Nhưng Mây rất là thỏa mãn bởi vì là cảnh thực sự là rất đẹp luôn. Cuối cùng Mây cũng đã thực hiện được ước mơ là chia sẻ những cái cảnh đẹp về quê hương của Mây đến với tất cả mọi người. Để mà nói là đi hết Nghệ An thì thực sự là rất rộng, bởi vì là Nghệ An trước đây đã là cái tỉnh rộng nhất của Việt Nam mình, thì bây giờ đã là không rộng nhất nữa.
Nhưng mà đảo đá vốn dĩ là nó đã rộng nhất rồi mọi người ạ. Thì để mà khám phá hết thì phải rất là lâu. Sau cái hành trình này thì Mây sẽ cố gắng là quay trở lại sớm nhất có thể để có thể là khám phá được nhiều nơi đẹp hơn nữa. Nước nó cứ nhảy múa phía dưới lăn tăn. Đấy, cái đoạn mà giao nhau giữa phần nước trắng trắng và phần êm đềm là cái đoạn bác phải cố gắng để có thể là lái thuyền một cách khéo léo nhất có thể. Hoàng hôn thì đang buông xuống ở bên này rồi. Và không biết là tí ra tối muộn sẽ như thế nào nữa. Nhưng mà cũng may cũng trộm vía là cái thời điểm này là thời điểm vào gần rằm. Đấy, cho nên là trăng sẽ sáng, nó sẽ đỡ hơn đôi phần. Còn nếu mà những ngày mùng 1 ấy, ngày trăng non ấy, ánh sáng mà không đủ thì rất là khó để có thể là bác chở Mây vào muộn như thế này và đưa Mây ra. Nó khá là nguy hiểm với mọi người, bởi vì là cái khúc sông này rất là nhiều khúc cua uốn lượn khác nhau. Càng đi lên phía thượng nguồn thì cái lòng sông càng nhỏ và càng hẹp mọi người ạ. Mây đã chuyển lên ngồi ở phần mũi tàu, có thể là trải nghiệm được cảm giác mạnh hơn ngồi dưới kia. Nhưng mà với tay lái của bác Nghiệp thì thực sự là mình cũng không lo lắng nhiều, rất là an tâm luôn ạ. Mây sẽ để số điện thoại của bác ở đây để mọi người nếu mà có nhu cầu thì mọi người có thể liên hệ trực tiếp với bác để bác chở mọi người. Đang lên dốc để bác có thể là chở mọi người lên với cái bản Co Phát này mọi người nhé. Bác vừa lên dốc xong, thuyền phải khựng lại một vài hồi thì mới có thể đi tiếp được. Đây, tiếp một đoạn khó này. Ui, phải nói thật là phải rất là đỉnh mới có thể vượt qua được nhé. Bởi vì là bác phải tránh cả những cái đá hộc to ấy mọi người. Ví dụ là hai cái hòn đá to ở hai bên chẳng hạn thì bác phải phi vào giữa. Tức là bác phải nhanh tay nhanh mắt, cực kỳ nhanh nhạy và có tính phán đoán, và phải thuộc cái lòng sông này phải thật là kỹ nữa thì mới có thể lách qua những cái hòn đá một cách điêu luyện và thuần thục đúng như thế. Vì vừa nãy Mây vừa vượt qua một cái đoạn dốc thì nhìn sang bên này là một cái, nhìn sang một bên ấy là một cái phiến đá to luôn. Cái đấy là mà Mây đi là kiểu gì cũng đâm vào rồi. Thực sự bác rất là giỏi. Và để đến được cái bản Co Phát đấy thì chúng ta phải đi thêm 30 phút nữa cơ, rất là lâu. Nãy giờ mới đi có 1 tiếng thôi. Đây là lúc bác phải vận dụng hết công lực để có thể là đưa thuyền vượt qua những cái đoạn gành khó khăn. Ở bên này hình như là có một cái cầu treo nhỏ xíu để mọi người có thể là đi xe máy qua đây này. Đấy, nhưng mà những cái con đường này bác bảo với Mây là nó rất là khó khăn đấy mọi người. Nó nhỏ xíu luôn ạ. Lát đi qua dưới cầu thì Mây sẽ quay lên cho mọi người xem cái độ rộng của cầu như thế nào nhá. Ô tô vào đây là chịu luôn. Đây, nó bé một tí thôi ạ. Chắc là chiều ngang chỉ bằng một chiếc xe máy là vừa. Đây, bên trên này. Rất là hẹp. Ví dụ như đây là một khúc ôm cua của bác, mọi người có thể nhìn thấy cái vệt nước ở phía đằng sau ấy. Đấy, cua nào cua đấy mượt cực kỳ luôn. Nhưng mà thực ra là lát về thì Mây cũng khá là lo. Bởi vì chặng đường thực sự rất là xa luôn á, mà mình về muộn, mặt trời tắt rồi. Thì không biết là bác sẽ đi bằng cách nào. Thì đó là cái thời điểm mà chúng ta sẽ được chứng kiến tất cả những cái gì gọi là điêu luyện là khéo léo nhất của người lái thuyền trên dòng sông Răng. Lát nữa khi quay trở về thì mọi người nhớ theo dõi hành trình của Mây nhé. Vì thực sự đến cái thời điểm này thì Mây cũng khá là hồi hộp mọi người ạ. Nãy thì cũng không lo lắm bởi vì bác lái thuyền rất là giỏi. Nhưng mà đi vào đây thì thấy nó lạnh ấy. Và nó nhỏ và có những cái đoạn nó cũng rất là gập ghềnh mà tảng đá rất là to. Mà buổi đêm mà không nhìn thấy thì nguy hiểm cực kỳ. Càng đi vào phía trong thì thời tiết càng lạnh dần. Gió phía trong phả ra rất là mạnh. Nãy mọi người có thể nhìn thấy Mây là áo khoác còn bung ra hết đúng không? Nhưng mà bây giờ sắp đến nơi rồi. Chắc là tầm 10-15 phút nữa là chúng ta sẽ đến nơi thôi. Và Mây đã phải kéo áo lên tận đây rồi vì nó quá lạnh ấy mọi người.
Vào ban ngày thì có thể là sẽ nóng, nhưng mà mùa đông ở đây thực sự là rất là khắc nghiệt. Và có những cái vùng ở Nghệ An mà vào năm 2016 mà còn có cả tuyết rơi luôn mà. Mọi người nghĩ đến Nghệ An, mọi người sẽ nghĩ đến cái sự khắc nghiệt của thời tiết là trời rất là nóng, nhưng mà thực sự vào mùa đông nó cũng không khắc nghiệt không kém luôn. Cái tuyết cả rơi trên vùng núi là mọi người cũng hiểu rồi đúng không? Ôi, mọi người có thể nhìn thấy dòng nước này. Wow, trong xanh phản chiếu những cái dãy núi ở phía trên. Ôi, mặt nước như gương là có thật mọi người ạ. Đẹp quá. Đấy, đến đoạn này thì mọi người có thể nhìn thấy là cái lối vào đã khá là nhỏ rồi, sắp đến nơi rồi, bác bảo là sắp đến nơi rồi. Hoàng hôn đã sắp tắt rồi bên này này. Đấy, mặt trời ló ló rồi đấy. Wow, đến nơi, hình như là đến nơi nè. À không phải, đây là có một bà cụ đang làm gì về ấy. Có một cái thuyền ở một bên. Sau một thời gian dài di chuyển thì cuối cùng chúng ta cũng đã đến nơi rồi. Đấy, lúc nãy bắt gặp một chú giặt đồ ở phía bên sông là Mây biết đã có dấu hiệu của mọi người là Mây biết rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi lên trên kia nha. Ở đây bình yên thực sự luôn. Bây giờ sẽ đợi chú với lại anh Đạt dọn đồ, chúng ta sẽ vào khám phá ở trong bản, sau đó phải về thật là nhanh bởi vì bây giờ đã quá muộn rồi ấy. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi lên trên này. Hình như bên này có các anh đang dựng nhà hay gì ấy, dựng hàng rào. Ôi, chỗ này rộng phết đó mọi người. Bên này mọi người đang dựng hàng rào, còn trong kia thì có các chú đang cày bừa gì đó ở trong kia. Đây, bên này mọi người có thể nhìn thấy đặc trưng cái đặc trưng nhà của người Đan Lai. Mái sẽ lợp bằng, mình cũng chưa rõ là bằng gì, nhìn có vẻ là giống là bằng cọ. Các em bé thì đang vui chơi ở bên kia, nó chạy ra đồng này. Mọi người bắt đầu vào vụ cấy rồi thì phải, đang làm cày bừa để có thể là bước vào vụ mới. Chúng ta sẽ tiến sâu phía trong làng, phải tranh thủ từng giờ từng phút một bởi vì là thời gian gấp rút lắm mọi người ạ. Tí tối đen là về không được luôn. Đi rất là lâu chúng ta mới đến đây. Đây, có rất là nhiều em bé ở trong bản này. Chào ba. Cháu đi rào thôi. Chào chị. Cháu nói chuyện với mọi người tí được không? Chị của em bé yếu chưa? Ba. Nói chuyện nó mất vài. Yeah. Nói chuyện nó mất vài giờ. Ta là người Đan Lai hả ba? Tên là Đan Lai luôn. Con cậu em cái chợ ứng trước kìa. Cháu ở dưới Ánh Sơn lên. Ba có biết Ánh Sơn không? biết Ánh Sơn rồi mà Đan nó. Ánh Sơn cách đấy cách tá tầm 30 cây. 30 km ở dưới tế ạ. Thế mà Ánh Sơn. À, ba ở Ánh Sơn á? Ánh Sơn. Nhưng mà ba là người Đan Lai à? Lấy lại về Đan Lai. À, ba là lấy ông là người Đan Lai ở trên đi. Để ba lấy về. Cháu nghe nói là ở tá có một cái tục ngủ ngôi đúng không ba? Trước đấy đây. À, trước đấy là dư là không nữa. À, trước đấy là mọi người cứ ngồi tựa vào tường là ngủ hay răng? Ngủ vô thằng bậy và nhén lường vô thằng bậy cái na. À, nhén lường ngồi thằng bếp là ngủ. Ồ. Nhưng mà ba có biết là tay răng hay rửa không? Ba có biết là tay răng hay rửa không? Không có gì, nãy khi nó khổ, không có. À, khi nó khổ là không có gì để nằm cả. Không có, không có chăn đắp. Đó là mọi người phải ngồi thằng bếp cho ấm. Bậy cái là mất ngủ ngủ gục rửa luôn. À, ngủ gục rửa luôn. Con dư là mọi người ngủ nằm hết rồi đúng không ba? Nằm hết giường hết rồi. Ở trong làng tá thì có nhiều nhà Đan Lai không? Nhiều. Cả Đan Lai nó cả chứ. À, là chủ yếu là người Đan Lai thôi. Hình như ở trong đây có một cái bản khác đúng không ba ơi? Một bản trong những bản khác. À, dạ. Bản đấy bản ngoài trong là một trong. Là cũng là người Đan Lai luôn. Dạ. Đường vào ở trong đấy thì con xấu không ba? Đi vô trong bản thì con xấu không? Cũng vâng ạ. Dạ cảm ơn nhé. Đây là nhà ba này này. Đúng không? Ông nhà mình thì không khỏe không? À,
ông đó, bên này ông ở đấy không? À, ông đi rày, ông đi làm rồi. Nhà mình là băng chỉ là bác ơi. Tránh như gì? Tránh à? Đấy là nữa này. Cái này là cỏ tránh à hay đó? Đợi khổ chứ còn nó làm tránh. À, là mình ở trong nhà mình luôn. Là gà vịt là mình ngồi bên cạnh luôn. Dạ. Rồi đấy chuông gai, lợp băng tránh này, băng trẻ băng nượng một bên này. Ngoài kia thì mọi người vẫn canh tác bình thường, vẫn làm đồng mọi người ạ. Chúng ta sẽ đi sâu vào bản xem là ở trong bản này sẽ có những gì nhá. Tức là ở đây có 3 bản. Đấy, có 3 bản mà bản nào cũng là người Đan Lai cả. Ở ngoài kia thì có một bản chúng ta đã đi qua rồi. Bản này là bản giữa, một bản sâu ở trong cùng nữa. Cũng không có nhiều thời gian nên thôi ngày hôm nay chúng ta sẽ chỉ khám phá ngôi làng này thôi. Chào. Chào. Các em bé ở đây rất là dễ thương. Rất nhiều em bé ở trên kia luôn. Nên trêu các em bé. Trạm xá quân dân y kết hợp với bản Cò Phạt. À đây là Cò Phạt. Lúc nãy mày đang thắc mắc là Cò Phát hay là Cò Phạt, nhưng mà đây là Cò Phạt mọi người này. Đây có đồn biên phòng ở trong này luôn nha. Ôi làng quê thực sự rất là yên bình ấy. Đấy, tức là mọi người đây không ngủ ngồi nữa, mọi người ngủ giường rồi. Nhưng ngày xưa như bà bảo lúc nãy là rất là khó khăn, không có gì để nằm ấm cả. Thì là mọi người cứ ngồi ở bếp củi ấy, thế là ngủ gật. Bà bảo ngủ gục ở Nghệ An là ngủ gật. Là ngủ thế đến sáng luôn. Thế là đó, phong tục ngủ ngồi của người Đan Lai. Chỉ ở đây mới có Đan Lai thôi mọi người nhá. Còn các vùng khác là không có đâu. Lại trêu các em bé đằng này đi. Đang buồn. Ôi, gió hiu mát quá. Ôi, nhanh không là bác Nghiệp tí ra bác mắng. Chơi trong này lâu là bác không về được. Đường khó lắm, quanh co nhiều. Có những cái nhà mới thì người ta sẽ xây như kiểu ở dưới xuôi của mình ấy. Còn những cái nhà mà giữ phong cách truyền thống thì người ta sẽ lợp tranh, lợp nứa như bên này. Chơi chi đâu? Là chi chơi vậy mà. Ui, vậy rồi đi. Chơi cho gì đâu? Học lớp mấy đây? Hả? Quên mang kẹo cho các em bé mất. Hả? Học lớp mấy rồi? Mấy tuổi rồi? Lớp 2 hả? Học lớp mấy? Học mầm non. Mầm non nó to rồi. To bằng anh cấp 2 rồi đây. Rồi. Cả ba học lớp mấy? Lớp 5. Ui, họ học lớp 5 này. Bạn học lớp 3. Ui, con giỏi, lại được đấy mà. Nhánh mồm nhánh miệng quả. Lớp 3 mà. Lớp này. Ê, thằng Mô. Lớp 3. À, học lớp 3. Đã có lớp 5 nữa. Em lớp 5 nữa. Em còn lại lớp mấy? Mầm non. Ui, mầm non mà bằng các anh lớp 2, lớp 3, lớp 5 rồi đây này. Ôi, vừa đi quên mang kẹo mà. Ở đây cũng tiệm tạp hóa mua. Chị đi mua cho ít kẹo. Mua gan không? Nữa. Ở trong đi không có. À. À. Trong đi đi có sao? À, có tị à? À, chị vô có kẹo chị mua chứ nhá. Ngồi đây chơi nhá, chơi cái gì đâu? Cứ đi rào được không? Anh Mân chỉ đây, cái gì đây? Cái gì đây? Cái này để Mân chi? Cái chai dưới nước á? Đợi chai ấy đắng, cho chị coi thôi. Dương cái chai được không? Dương chai được à? Được khi khác à? Để mày đưa ở đây chơi nhá. Ừ, quân rạch hết cái này này. Đắng quân rạch đi. Hả? Chơi à? Nghịch à? Hay đắng? Lại đi đậm nhau. Đậm nhau hay rạch quân? À, các bạn cầm quẹt đi đậm nhau. Là hứ hay là ngoan? Hứ mà bạn chơi à? Thôi chị đi vào trong đi nhá. Có đứa chị đi chơi được không? Đứa chị đi chơi đi, đứa chị cũng có tạp họa mà. Đi mua kẹo ăn mà. Đi. Chạy nhanh lên. Chị phải về đây này. Được ngồi chạy nhanh nhất thì được nhiều kẹo nhất. Nhà bên này là lập gỗ mọi người này. Ôi, ở đây nhiều trẻ con phết đấy. Ôi, mình ước là sẽ được ở đây nhưng mà không kịp nữa rồi, hôm sau mọi người, hôm sau mình sẽ về. Mình sẽ lên đây ở. Không biết là trong này có chuyển khoản được không? May ly lỡ không mang tiền mặt mất. Không nghĩ là trong này nhiều em bé như này. Bình thường May đi đâu cũng sẽ mang kẹo đi ấy. Ôi,
có vẻ đã không chuyển khoản được. Chết lỡ hứa rồi con nít. Là mua gì tặng bọn nó? Chi à? Ở đây em chứ đâu em không mang tiền mặt thì có cách mua để chuyển không? Em không mang tiền mặt. Về bên mô. À được à? Em cảm ơn nhá, chị không có à? Chị phải cập nhật cái số tài khoản đi mà sao? Khách du lịch vô đi con chuyển chứ. Không có chuyển tiền mặt phải đi qua quán khác. Em cảm ơn nha. Lại phải đi xa hơn một tí. Bạn cũng bé xíu xinh xinh rồi. Mệt quá. Anh quay phim mừng sắp ngất rồi. Đường này nhìn có vẻ đẹp nhưng mà đường vào đây là khó mọi người nhé. Hy vọng là sau này mọi người làm đường dễ hơn thì chúng ta sẽ đi ô tô vào đây được. Ngủ vào bản luôn. Ở đây giáp biên nên bên này rất là nhiều biển cấm này. Cấm rồi lại phạt đủ kiểu luôn. Bên này những cái nhà của người ta sinh sống trên đồi cao rất đẹp đúng không? Chó mèo nhiều lắm luôn. Có hai mẹ con nhà chó ở đằng này này, xinh xinh này. Ôi, đây là chó mẹ. Sợ chơi là nó cắn nào. Nó. Hello. Đã ăn rác. Hai mẹ con yêu lắm luôn, em bé này. Ui cái màu kìa. Yêu nhở? Con một thế này là uống sữa là no luôn này. Rồi đi mua kẹo cho bọn trẻ con đã. Bạn này tên chi? Bạn này tên chi? Đạt à? Đạt giỏi này. Chi à? Em mua ít cọ keo, cọ bánh với bím chi không? Em mua ít cho bọn trẻ con chơi. Đưa vô bản tá khó lắm không chị? Nó đi xe máy được à? À trong đi dê đúng không? Trong ngoài đó thì khó không đi được. Bây đã có bí mật, vũ khí bí mật. Ôi em bé xinh chưa? Mẹ đang bận ăn bim bim thì mình chơi em bé tí. Không biết mẹ có cắn không? Em bé chạy rồi. Em bé chạy mất rồi. Thôi lại cho mấy đứa con nít, mấy đứa trẻ em. Ở trên này gọi là con nít. Mày gọi bim bim. Đừng ăn bim bim. Nhanh. Ăn không? Ăn, không ăn nữa thôi. Này. Mà, đứa bố giỏi nhất, giơ tay cao nhất mà. Ui, bạn này tên trí giỏi rồi. Hoang rồi, Hoang là nhanh tay nhất này. Này, cho hai gọi luôn. Tiếp theo. Này, các bạn muốn ngoan được đấy là hai gọi nhá. Không biết có đủ không? Các bạn đủ. À, muốn chưa cọ, bạn muốn chưa cọ. Em chưa cọ. Đạt đúng không? Con tên chi? Buôn nữa. Hả? À, các bạn ở trong bản là biệt nhau hết à? Này, cho con này. Ngấn à? Ngấn học lớp vậy rồi. À, hả? Mùng dạo á? Mùng dạo một cáo rồi. Màu da bẹ hay màu da lợn? À, mấy tuổi đấy? Con mấy tuổi đấy? Ngấn mấy tuổi đấy? 4 tuổi rồi. Đấy, bản múa Ben Len là tên gì? Được con ăn bím bím không? Ăn đi phải giơ tay chứ đáng hề. Xì này. Này con một tí các bạn cầm chia nhau này. Rồi, ok. Ra mà còn ai thì mày sẽ phát luôn. Ôi giời. Đấy lúc nãy các chị bảo là hỏi là có ở đây không. Nếu mà ở đây thì là phải gì nhỉ? Uống rượu. Tối là phải uống rượu. Thế là thôi mày hẹn các chị khi khác thôi mình đến mình uống sau. Không biết nãy giờ mấy phút rồi. Chắc là bác nghiệp ngoài cũng lo. Chúng ta sẽ đi ra ngoài bản một vòng nữa để xem là còn có gì thú vị không. Rồi chúng ta sẽ lại quay trở về. Hello. Siêu nhiều chó luôn. Nhìn con nào cũng hiền. Nhà người dân ở đây canh tác cũng nhìn rất là sạch sẽ. Mọi người ở sạch sẽ cực. Cái phần đất ở phía dưới mọi người nhá, vẫn là đất. Mây nhìn mấy ngôi nhà này mây nhớ đến nhà của bác Hồ. Cũng có phần đất ở dưới này, nền đất rất là mát luôn. Như cái nhà lúc nãy mình vào trong kia ấy.
Con chó đen đen đang ngủ kìa. Là nền đất đó. Đấy nha, rất đặc trưng này, con tạp hóa rất là xinh, rất là yêu đúng không? Bây giờ Mây sẽ bắt đầu quay trở ra mọi người ạ. Và có một cái mà bác đã cảnh báo với Mây, đó là trên cái đoạn đường ra thì rất là dễ để chúng ta vấp nhầm đá. Tức là thuyền sẽ đâm vào đá và sẽ nhảy lên. Cho nên là phải ngồi thật là cẩn thận. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ đi ra xem là cái quãng đường đi ra nó khó khăn đến như thế nào nhé. Và đi ra thì chúng ta sẽ đi xuôi dòng, cho nên là mình nghĩ là quãng đường ra nó cũng sẽ ngắn hơn một xíu. Hy vọng là mặt trời không tối quá nhanh vì ở phía sau đây hoàng hôn đã buông xuống ở đằng này rồi này. Trời đỏ ửng rồi. Mây mới ra về, thì ra đến đấy Mây sợ là sẽ bị tối mất luôn. Ngồi ở mũi thuyền hơi sợ cho nên là Mây đã chuyển ra ngồi ở giữa rồi mọi người ạ. Vì ngồi ở đầu kia mà đi vào đá ấy, thì sẽ nhảy lên và mình sẽ không thể làm Đoạn này khá là cạn ấy, cho nên là vừa quẹt nhầm đá, quẹt nhầm đây, những cái đoạn như thế này là ui, đi xuôi dòng mới sợ hơn nhiều ấy. Đi xuôi dòng không làm chủ được tốc độ mọi người ạ. Cái chân vịt ở phía sau ấy là chạm nhầm cát ở phía dưới, cho nên là tàu của cái thuyền sẽ bị giật. Hơi sợ nha. Nãy mình đã quá tự tin rồi. Lạnh lắm mọi người ạ. Vì đi ra là mình sẽ nương theo dòng chảy, cho nên là mình sẽ khó kiểm soát cái mũi tàu sẽ hướng vào đâu hơn. Cho nên là rất là dễ để mình đi nhầm những cái đá hộc và mũi tàu sẽ bị bật lên. Chênh vênh. Người đi ra chân Mây là phải cứng đờ luôn đó mọi người. Người là không dám nhúc nhích luôn. Máy quay sắp hết pin rồi, hy vọng là vẫn còn đủ thời lượng để quay cho mọi người xem. Còn đoạn khó rồi mọi người ơi. Đoạn này với bác này vẫn dễ nha. Ui lạnh lắm ý. Mới nhớ là có mấy cái đoạn kiểu mình phải lên cái gành khá là xa ấy, khá là cao ấy. Nhưng mà ở cái ngoài kia cơ đoạn này là vẫn yên bình êm ả rồi. Vì mùa này nước khá là cạn cho nên đi sẽ khó khăn hơn nhiều. Uầy. Đi xuôi dòng khó, sợ lắm. Tác nghiệp ôm cua cứ phải gọi là rất là mượt mọi người ạ. Để thực sự không hổ danh là 25 năm ở trong ngành lái thuyền dòng sông Răng. Nước đoạn này cứ phải gọi là cuồn cuộn luôn. Kiểu Mây có những cái pha ấy mà cái thuyền nó sát ở bên bờ rồi, nó sát cành cây rồi, nhưng mà bác vẫn đánh lái ra được, không hiểu bằng cách nào. Và những cái pha thực sự là Mây xác định là kiểu gì cũng mắc cành cây nhau không, mà mọi người có thể nhìn tốc độ đi thuyền trên sông của bác 25 km/h, quá kinh khủng. Đây ví dụ như này. Đấy, tưởng là mắc một cành cây nhưng không. Chậm nhất là 20 km/h mọi người, còn không là cứ 25, 26 thôi. Đỉnh cao. Mọi người hãy thử một lần đến đây để cảm nhận cảm giác mạnh là như thế nào. Kỹ thuật của bác quá là cao. Bác vừa lọt giữa hai cái cây rất chặt, chỉ bằng một cách cái thuyền có một tí mà 12 cây hai bên, bác lọt vào giữa. Cái pha đấy Mây không kịp quay cho mọi người. Mây sẽ giữ máy quay để cố gắng quay cho mọi người những cái pha thể hiện sự khéo léo của bác Nghiệp. Nhưng mà mặt bác vẫn rất điềm tĩnh mọi người ạ. Mây sẽ quay mặt bác cho mọi người xem. Ui, kiểu không là gì luôn đi.
Tim của Mây cũng phải gọi là đập thình thịch luôn. Cái quả đấy là cái thuyền nó đang nghiêng rồi, nó nghiêng qua một bên rồi. Bác nó rất là bình tĩnh để lấy lại cân bằng cho cái thuyền. Vừa có hai con thuyền lướt qua và chạy với tốc độ siêu nhanh tầm 25 km/h. Và hai thuyền nó lách qua nhau một cách rất là dễ dàng. Đoạn này đoạn khó mọi người này. Những cái đoạn mà đá lởm chởm thì thuyền sẽ rất dễ là lệch hướng và mình nhảy lên đá, đâm vào đá, hoặc là cái chân vịt ở phía sau. Lúc nãy là sắp đâm vào tường bên này rồi, nhưng mà xong bác cũng đánh lái lại được. Nhiều pha phải nói là thoát tim thực sự. Một đoạn khó, một đoạn khá khó. Thực sự cái máy quay này cân bằng tốt đấy chứ mọi người, chứ bên ngoài trời đã tối rồi và cái buổi này chỉ là buổi chập choạng, buổi cái mắt mình nhìn không rõ nhá đấy. Ví dụ Mây đi ngoài đường buổi này là Mây sẽ không nhìn thấy gì cả. Trời thì đang tối rất là nhanh và chặng đường về của chúng ta còn gần 20 phút nữa mọi người ạ. Bây giờ đã là 17 giờ 55 rồi. Lạnh run hết cả người, với lại là tối Mây còn không nhìn thấy gì luôn. Mắt Mây cũng bị cận đấy. Tối đen như mực. Bây giờ chỉ có trông cậy vào bác hết thôi. Ngấm cái lạnh ở núi ngấm vào người luôn, bởi vì là ở hai bên thì có những cái rừng cây cao ấy, cho nên càng về đêm càng lạnh. Chúng ta đã về được đến nơi rồi. Trời tối đen nhưng mà không nhìn thấy gì nữa rồi. Xin chào mọi người, sau khi rời Con Cuông và tạm biệt Bắc Nghiệp thì tối ngày hôm qua thì Mây đã di chuyển xa hơn về phía Tây Nghệ An, tức là cái huyện mà Mây ở hiện tại, đó là huyện Kỳ Sơn mọi người ạ, để có thể là khám phá một cái bản làng rất là đẹp và rất là hoang sơ gần với biên giới Việt Lào, và ở đó có rất là nhiều cây mai anh đào đang nở rộ đẹp lắm luôn. Ở đó thì vẫn sẽ có người dân tộc Mông sinh sống mọi người nha, không chỉ có Tây Bắc đâu mà ngay cả ở Nghệ An cũng có rất là nhiều người Mông luôn. Bây giờ thì cùng theo chân Mây đến đó xem sao nha. Chúng ta sẽ phải lái xe đâu đó tầm 70 km mọi người ạ. Khá là xa đấy, không hề gần một tí nào. Dọc đường vào bản mùa này mọi người rất dễ dàng bắt gặp những đồi cỏ lau trải dài, và mọi người có nhìn thấy không, cái dãy núi đằng xa xa kia màu xanh xanh mờ sương chính là dãy Pu Sai Lai Leng. Đó được gọi là nóc nhà của dãy Trường Sơn Bắc, nằm trên biên giới Việt Lào và có độ cao khoảng 2.720 m. Đây cũng là một điểm trekking khá là nổi tiếng ở Nghệ An, nhưng mà cũng khá ít người đặt chân tới. Nếu mà có cơ hội thì Mây mời cả nhà mình cùng nhau về Nghệ An và cùng leo cái đỉnh Pu Sai Lai Leng này nha. Mặc dù là chưa đến cái điểm đến mà chúng ta dự định đâu, nhưng mà ở giữa đường vẫn rất là nhiều cây mai anh đào như thế này rồi. Lúc nãy còn có mấy cây lác đác ở ngoài kia nhưng mà nó không đẹp như thế này mọi người ạ. Cho nên là Mây cũng không dừng lại. Và đến cái cây này nó đẹp quá cho nên phải dừng để ngắm. Đấy, cái cảnh rất là sum suê. Lá non thì bắt đầu đã ra rồi. Mây nghĩ là tầm chỉ được một tuần nữa thôi thì hoa này sẽ tàn bớt và lá sẽ sum suê hơn rất là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đi sâu vào trong kia để xem là trong kia còn đẹp đến như thế nào nữa nhá. Đẹp quá, không phải ở Tây Bắc hay là ở Đông Bắc mới có mai anh đào đẹp đâu nha, mà ở Nghệ An của Mây cũng có những cây mai anh đào đẹp như thế này. Và cái điểm này có rất là ít người biết đến mọi người ạ. Các em rất là chill. Nằm ngay giữa đường, không quan tâm vào đường của ai cả. Trời ơi, một mẹ và hai con. Thế sao bây giờ? Nằm phơi nắng rất là sướng đúng không? Hello. Mời bạn sang bên này này.
Mời các đồng chí đi vào nhà nhá. Nhá, đi vào nhà nhá. Đi vào, người ta còn đi qua chứ. Đây đi vào chỗ kia nằm kìa. Đi đi. Đi đi. Đi đi. Được rồi, ok. Các bạn có vẻ là không hài lòng lắm. Nhưng mà thôi thì cũng đã nhường một nửa phần đường rồi. Phần đường mới lại thì còn lại thì của các bạn ở bên kia. Chúng ta sẽ đi qua nhé. Sau một hồi lái xe thì cuối cùng Mây cũng đã đặt chân được đến nơi rồi mọi người ạ. Và ở đây thực sự là phải nói là hoa đào nở rộ hai bên đường luôn ý. Đây, ở trên này Mây thấy rất là nhiều người đang đứng chụp ảnh. Thì chắc đây là cái điểm chính rồi, chúng ta sẽ dừng lại ở phía trên này nhé. Wow, hoa đào đẹp quá. Mây đi đến Mộc Châu năm ngoái rồi, mọi người đã xem cái số Mộc Châu năm ngoái đã biết là Mây cũng có ngắm mai anh đào nhưng mà nó không được đẹp như thế này mọi người ạ. Ok, bây giờ chúng ta sẽ dừng xuống xe, tìm chỗ đỗ xe và chúng ta sẽ vào đây để chụp ảnh nhá. Đẹp quá. Mọi người ơi, Mây vừa xuống xe bởi vì là ở đây đẹp quá và đây cũng chính là điểm mà Mây muốn giới thiệu với mọi người lúc nãy. Tên của cái bản này, của cái làng này sẽ là Phà Nội mọi người nhé. Nhưng mà trên Google Maps mọi người search thì sẽ là Pha Nôi thì phải. Mây sẽ để lại địa chỉ định vị Google ở dưới cái phần comment để mọi người dễ tìm đường đến đây nhé. Bởi vì là nó rất là khác với cái ghim ở trên Google Maps ấy. Đấy, nhưng mọi người có thể nhìn thấy bên này rất là nhiều những cái cây mai anh đào mọc ở hai bên đường. Đây, không cần đến Nhật Bản, ở đây vẫn có mai anh đào. Nhìn những cái rất là đẹp. Đây, dọc cái đường này này và xuống cả tít ở dưới kia nữa, và có ở trên trường tiểu học ở trên nữa, trên kia. Lát chúng ta sẽ lên đó luôn mọi người nhá. Đây, bên này thì mọi người rất là dễ bắt gặp những cái đặc trưng ngôi nhà của người Mông. Đây là nhà của người Mông ở Nghệ An mọi người nhé. Mọi người thấy là lợp bằng gỗ này. Cái mái nhà của người Mông ở trên này còn được lợp bằng gỗ gì nhỉ? Gỗ sa mu hay gỗ pơ mu gì đấy, Mây không rõ. Lát nữa nếu mà có ai thì Mây sẽ hỏi cho mọi người. Bởi vì là cái mái nhà này thì vẫn đã được thay bằng mái tôn rồi, không phải là cái mái ngói truyền thống, mái truyền thống như xưa nữa, cho nên không tiện giới thiệu. Đây, Mây bắt gặp một cái ngôi nhà có mái truyền thống. Đây là một cái ngôi nhà truyền thống của người Mông ở trên này. Thực ra Mây mới nhìn thấy ở trên mạng thôi chứ cũng chưa thấy ngoài đời thật bao giờ. Và đây chỉ là lần đầu tiên Mây được nhìn thấy cái mái lợp gỗ pơ mu như thế này. Đây là một loài gỗ khá là quý hiếm và bây giờ thì chính quyền ở đây cũng tìm cách bảo tồn cái loài gỗ này để có thể là bảo tồn cái kiến trúc đặc trưng của người Mông ở đây, để có thể là tạo thành những cái ngôi làng có giữ được cái nét truyền thống cổ kính, sau này có thể trở thành một làng văn hóa, làng du lịch cộng đồng chẳng hạn, đúng không? Cây này thì có thể chống chịu mối mọt rất là tốt luôn. Và mọi người có thể nhìn thấy những cái lớp mái đây, lợp theo từng lớp một. Cái gỗ tấm này Mây nghĩ dài tầm khoảng 1m2, 1m3 gì đấy mọi người ạ. Và đếm sơ sơ trên này sẽ có 1, 2, 3, 4 lớp lợp bằng pơ mu. Đây, rong rêu mọc lên cả nhà đây rồi này. Đấy, chứng tỏ cái nhà này vẫn rất là lâu rồi. Mây không biết cái gỗ mà lợp vách là gỗ gì, chỉ biết gỗ trên này là gỗ pơ mu thôi. Đấy, lát nữa mà có ai thì Mây sẽ hỏi nhá. Rất là háo hức để gặp người dân ở đây. Bây giờ kiểu cũng tầm trưa ấy, cho nên là Mây đến đây cũng chưa gặp ai cả. Mọi người thì vẫn đi lấy củi về. Đấy, xong chất bên nhà như thế này nhìn rất là đáng yêu, rất là bình yên đúng không? Chúng ta sẽ tiếp tục đi sâu ở trong này rồi lát sẽ quay ra ngắm hoa mai anh đào tiếp nha. Đây, mọi người ở đây giữ được nhà đẹp quá. Ở đây có cái máng đẹp chưa? Ai mà thích đi sưu tầm những cái đồ linh tinh thì lên bản rất là thích những cái máng như thế này này. Vì đây là toàn những cái máng từ xa xưa mà các cụ để lại. Đấy, gỗ rất là bền, rất là đẹp. Đẹp quá, có khác gì trong chuyện cổ tích đâu mọi người ơi. Những cái chỗ này mọi người chất củi vào này, nhìn đáng yêu nhỉ. Wow. Không có ai Mây xin phép vào. Chắc là mọi người buổi này mọi người cũng đang nghỉ trưa. Chúng ta sẽ tiếp tục đi ra sau này đi. Sau này đẹp cực. Và vẫn là những cái ngôi nhà mái pơ mu như thế. Đây trên này cũng là một cái ngôi nhà này. Đó.
Mây có đọc được ở đâu đó là mọi người ở trên này không làm những cái đường cố định đi từ nhà này qua nhà khác đâu, mà sẽ đi thông thông nhau như thế này, bởi vì là ở đây họ rất là coi trọng cái tình gắn kết, tình làng nghĩa xóm ấy. Mọi người coi như là không có đường, không có ranh giới, không có phân chia gì cả. Tức là mọi người cứ sống với nhau thế này. Mọi người còn nhìn thấy đường không hề rõ ràng một tí nào cả. Nhà này có thể qua nhà khác rất là dễ dàng. Đó, em không? Bây giờ chúng ta sẽ quay trở ra và xem cái cây mấy cái cây mai anh đào mọc dọc đường mọi người nhé. Rất đẹp. Đây, bước ra ngoài này thì Mây mới nhìn kỹ hơn cái kiến trúc của ngôi nhà này, và mọi người vẫn thấy ở dưới này là người Mông ở trên bản vẫn là làm cái nền nhà bằng đá mọi người nhé. Rất là giống người Mông ở Hà Giang. Ơi cái chó. Giống người Mông ở Hà Giang thì mọi người vẫn sử dụng đá để có thể là làm hàng rào, rồi lại làm nền nhà. Thì ở đây cũng như thế này, nền vẫn là nền đất và cái cốt phía trong vẫn là đá mọi người nha. Đây, ở đây sẽ là hàng cây mai anh đào mọc ngay bên đường luôn. Đẹp không? Wow. Đây, cây này hơi ít hoa một xíu, mấy cây này nhiều hoa này. Nhưng mà lộc đã ra rất là nhiều rồi ấy. Những ai mà lên muộn một tí thôi, lên đây muộn một tí thôi là hoa sẽ tàn. Những cái hoa mà mới ra mọi người này, những bông này, xin phép hái một bông xuống cho mọi người xem. Những bông này nó sẽ rất là tươi. Còn nếu mà bông nào mà tàn mất ấy, thì nó sẽ bị héo xuống, xong màu sẽ nhợt, nâu. Nó sẽ không tươi, không đẹp như thế này nữa. May quá, rất là may mà luôn. Năm ngoái đến Mộc Châu thì cũng không đúng dịp, hoa cũng tàn bớt nhiều rồi. Nhưng mà năm nay về Nghệ An lại May không dự định đến đây đâu nhá. Mà về đến Nghệ An thì mới nghe tin là có hoa mai anh đào, thế là phi lên đây luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lên trường tiểu học ở trên kia, xem ở trên kia đẹp đến cỡ nào nhá. Bởi vì May nghe mọi người trên mạng bảo là trên kia sẽ là góc chụp ảnh check-in đẹp nhất ở đây luôn á. May không rõ là trường tiểu học hay là trường mầm non nữa, vì đây mọi người này, ngay bên tay trái của chúng ta đây, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Mường Típ 1. Hôm nay là ngày hình như ngày thứ mấy à? Thứ 3 hay thứ 2 gì đây? Thứ 3, cho nên là các cháu đang đi học ở trong kia. Mới cầm một ít bánh kẹo, lỡ tí các cháu tan học thì còn có cái mà ăn. Cây này là ra lá hết rồi này. Lá rất là lá xinh phết, lá nó sẽ màu cam ấy mọi người. Rồi, đây có một ngôi nhà bằng gỗ. Đây, trường sẽ ở trên này nhưng mà chúng ta sẽ đi một vòng vòng đây xem sao nhá. Chắc đây cũng là trường học hay sao ấy. Mẹ cũng chả rõ nữa. Nhưng mà toàn bộ là bằng gỗ nha. Ôi, cái góc này các cháu đi vệ sinh cũng thơ nha. Đây là bồn rửa này. Giống như hồi tiểu học, mình nhớ hồi tiểu học là vẫn dùng những cái bồn như thế này để có thể là trữ nước mưa xong lại rửa tay. Là hồi bé là như thế. Đây là cái bồn cầu cũng giống hồi xưa phết này. Thì không biết là các cháu đang học ở trong kia. Cho nên chúng ta sẽ yên tĩnh thôi mọi người ạ. Đứng đây chơi ở ngoài này một tí thôi. Ở đâu không thấy có ai ở trên này, không biết là có được vào không ấy. Bây giờ mà kiểu đứng lên chụp ảnh ấy, hay là quay phim ấy, thì các cháu sẽ bị lơ đễnh việc học tập. Đây, chúng ta sẽ đứng đây, May sẽ đứng đây May nghiên cứu một tí. Và sau đó nếu mà được lên thì chúng ta sẽ lên, nếu không thì để dành chiều nay khi các em bé tan học thì chúng ta sẽ vào nhá. Bây giờ mới có tầm 3 giờ chiều thôi ạ. Rồi, mọi người có thể nhìn lên phía trên này này. Những cái cành hoa anh đào chi chít hoa luôn. Đẹp không?
Như vậy là sau khi thỏa ước nguyện được ngắm hoa mai anh đào ở Phà Nội, Mường Típ, Kỳ Sơn rồi thì hành trình của chúng ta tại phía Tây Nghệ An đến đây cũng đã kết thúc mọi người ạ. Thực ra là ở miền Tây Nghệ An còn rất là nhiều điểm đến thú vị và cảnh thì rất đẹp, rất đặc sắc luôn. Nhưng mà vì không còn thời gian nữa cho nên là Mây hẹn mọi người sẽ quay trở lại với Nghệ An một ngày không xa nha. Thời tiết ở Kỳ Sơn, Nghệ An cũng không kém gì Tây Bắc luôn. Kiểu về tối nó rất là lạnh mọi người. Giống cái thời điểm mà Mây đang đi ở trên đường đây mới có tầm 5 giờ chiều thôi nhưng buốt hết cả đầu óc rồi tay chân luôn á. Trời ơi, nó lạnh lắm luôn ý. Đó, cho nên là nếu mà ai có dự định về đây thì mọi người nhớ mang theo đầy đủ áo ấm nha. Và cái quãng đường từ địa điểm mà chúng ta đang ngắm hoa mai anh đào đây ra đến Hà Nội sẽ mất tầm 9 tiếng di chuyển. Cho nên bây giờ Mây sẽ tập trung di chuyển vào thành phố Vinh và sau đó sẽ đi quãng đường còn lại ra Hà Nội vào ngày mai. Bây giờ thì cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng với Mây đến tận những cái giờ phút cuối cùng này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những hành trình sau của trip đi. Bye bye!